Lâm Canh Tân được giải oan vì nhận gạch đá khi đóng phim Câu chuyện Hoa Hồng. Nhiều khán giả lên tiếng giải vây cho Lâm Canh Tân giữa lúc anh chàng bị bủa vây bởi loạt ý kiến trái chiều. Những ngày qua, Lâm Canh Tân nhận gạch đá khi tham gia diễn xuất trong Câu chuyện Hoa Hồng. Tuy nhiên, mới đây, blogger xứ Trung và nhiều fan của nguyên tác tiểu thuyết đã lên tiếng rửa oan cho Lâm Canh Tân. Hóa ra, việc nam diễn viên kém sắc tính cách, gia trưởng, hoàn toàn phù hợp với hình tượng nhân vật. Trong Câu chuyện Hoa Hồng, Lâm Canh Tân vào vai Phương Hiệp Văn, chồng cũ của Hoàng Diệc Mai, Lưu Diệc Phi. Phương Hiệp Văn là đàn anh khóa trên của Hoàng Diệc Mai, được cô yêu từ cái nhìn đầu tiên. Sau khi kết hôn, cả hai không tìm được tiếng nói chung nên đã quyết định đường ai nấy đi. Sau khi phim lên sóng, Lâm Canh Tân bị chê dừ khi thể hiện vai sinh viên đại học. Chưa kể, từ kiểu tóc đến trang phục, nhân vật này cũng bị chê lôi thôi, không cân xứng với vẻ đài các của nữ chính. Điều này khiến sao nam sinh năm 1988 nhận nhiều chỉ trích từ khán giả xem đài. Tuy nhiên, mới đây, nhiều blogger xứ Trung bắt đầu lên bài giải oan cho Lâm Canh Tân. Các fan nguyên tác cho biết, tạo hình của Lâm Canh Tân trong phim đỉnh hơn nhiều so với mô tả nhân vật trong sách, dáng vẻ Phương Hiệp Văn thời sinh viên. Theo tiểu thuyết Câu chuyện Hoa Hồng, Phương Hiệp Văn có vẻ ngoài bình thường. Sau khi kết hôn, ngoại hình anh ta xuống cấp trầm trọng, lộ bụng bia to tướng. Chưa kể, anh chàng lại không giỏi ăn nói, lôi thôi, lạc hậu so với mọi người. Nhiều người đùa rằng, nếu đúng như nguyên tác, Lâm Canh Tân phải tệ hơn gấp chục lần. Bỏ qua những tranh cãi về ngoại hình, diễn xuất của Lâm Canh Tân trong Câu chuyện Hoa Hồng vốn nhận phản ứng tích cực. Nam diễn viên được khen giữ phong độ tốt từ giữ phượng hành, tạo phản ứng hóa học tốt với bạn diễn. Mới đây, Lâm Canh Tân gây chú ý khi tung bộ ảnh mới với hoa hồng vàng, nhắc nhẹ lịch chiếu phim với khán giả. 02. Vai của Lâm Canh Tân có đáng bị ghét trong phim Câu chuyện Hoa Hồng? Nhiều khán giả tranh luận về vai diễn Phương Hiệp Văn do Lâm Canh Tân thủ vai trong phim Câu chuyện Hoa Hồng. Nhân vật Phương Hiệp Văn do Lâm Canh Tân thủ vai trong phim Câu chuyện Hoa Hồng khiến khán giả vô cùng khó chịu. Nhân vật này được xây dựng theo mô típ lúc mới yêu thì đơn thuần, trong sáng, nhưng sau khi kết hôn thì nghi ngờ, kiểm soát, không cho Hoàng Diệc Mai mặc váy, không cho làm móng tay. Nhiều khán giả tranh cãi, vai Phương Hiệp Văn tạo cho người xem thấy rằng anh ấy yêu Hoàng Diệc Mai thuần túy trước khi kết hôn, nhưng sau khi kết hôn, anh ta mới lộ ra bản chất là một người thích kiểm soát và ích kỷ. Còn nữ chính Hoàng Diệc Mai khiến khán giả đồng cảm vì sau khi chia tay tình đầu Trang Quốc, Đống lại gặp một người đàn ông gia trưởng như Phương Hiệp Văn. Trước những tranh cãi của khán giả, Lâm Canh Tân, người thủ vai Phương Hiệp Văn, đã lên tiếng. Anh cho biết, trong phim Câu chuyện Hoa Hồng, Phương Hiệp Văn đã gặp gỡ Hoa Hồng, ý nói nữ chính, ở một thời điểm đặc biệt khi cô vừa chia tay tình đầu. Việc Trang Quốc Đống trở về sau nhiều năm cũng khiến nữ chính có cú đẩy lớn về cảm xúc. Cô đồng ý kết hôn với Phương Hiệp Văn một phần là vì tình yêu, một phần là vì muốn nhanh chóng tiến về phía trước và bỏ lại quá khứ phía sau. Phương Hiệp Văn cầu hôn vì tình yêu chứ cũng không hẳn là có âm mưu gì. Tuy nhiên, vì tự ti nên Phương Hiệp Văn cực đoan và hay nghi ngờ đến cùng cực. Tại sao Phương Hiệp Văn trước và sau khi kết hôn lại có thay đổi lớn như vậy? Dù nhận không ít tranh cãi vì tính cách ích kỷ, kiểm soát trong tình yêu, nhưng khán giả thừa nhận rằng Phương Hiệp Văn có sự thay đổi sau khi kết hôn là có lý do. Ngoài cách diễn giải của nam tài tử Lâm Canh Tân thì cũng có thể hiểu rằng nhân vật này thật lòng yêu nữ chính nhưng anh yêu sai cách. Phương Hiệp Văn cho rằng nếu kiểm soát, chi phối cuộc sống của nữ chính sẽ giúp cả hai hạnh phúc hơn, cô cũng không thể ngoại tình với người khác. Tuy nhiên, điều này vô tình tạo nên áp lực cho Hoàng Diệc Mai khi cô cảm giác mình như con chim ở trong lồng son. Hơn nữa, chính Hoàng Diệc Mai đến với anh cũng không có cảm xúc trọn vẹn. Cô vừa yêu, vừa muốn nhanh chóng gạt bỏ tình cảm cũ về phía sau. Tức, ngay từ đầu,
nữ chính vẫn còn day dứt tình đầu khiến Phương Hiệp Văn có phần bất an trong mối quan hệ này là có lý do. Sự tương phản lớn giữa nhân vật Phương Hiệp Văn lúc yêu và cưới được tài tử Lâm Canh Tâm thể hiện rất tốt. Khán giả cho rằng dù ghét vai diễn Phương Hiệp Văn nhưng không thể phủ nhận tài năng diễn xuất của Lâm Canh Tân.